Hamas phản đối các điều kiện ngừng bắn mới. Các quan chức Hamas cho biết họ sẽ không chấp nhận các điều kiện ngừng bắn mới của Israel được đưa ra tại các cuộc đàm phán ở Qatar. Vào ngày 15-16 tháng 8, Israel và các nhà trung gian từ Hoa Kỳ, Ai Cập và Qatar đã tham gia các cuộc đàm phán tại Doha nhằm chấm dứt chiến tranh ở Gaza. Hamas không trực tiếp tham gia nhưng đã được thông báo về tiến trình. Trong một tuyên bố chung vào ngày 16 tháng 8, các nhà trung gian cho biết các cuộc đàm phán là nghiêm túc và mang tính xây dựng, đồng thời nói thêm rằng Washington đã đưa ra đề xuất cầu nối nhằm đạt được lệnh ngừng bắn khi các bên gặp lại nhau vào tuần tới. Nội dung cụ thể của đề xuất không được công khai. Tuy nhiên, theo CNN, các nhà lãnh đạo Hamas coi đề xuất mới của Hoa Kỳ là đáp ứng các điều kiện do Israel đặt ra. Một nguồn tin của AFP cho biết các điều kiện mới của Israel bao gồm việc tiếp tục hiện diện quân đội ở dải Gaza dọc biên giới với Ai Cập. Israel cũng muốn có quyền phủ quyết đối với đề xuất trao đổi tù nhân, cũng như quyền trục xuất một số tù nhân thay vì gửi họ trở lại Gaza. Trong khi đó, Hamas yêu cầu phía bên kia thiết lập lệnh ngừng bắn hoàn toàn, rút toàn bộ quân khỏi dải Gaza, cho phép thường dân sơ tán trở về nhà bình thường và thực hiện trao đổi tù nhân mà không có bất kỳ hạn chế nào. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden cho biết vào ngày 16 tháng 8 rằng ông tin rằng các bên đang tiến gần hơn đến một thỏa thuận ngừng bắn hơn bao giờ hết. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cũng cho biết Ngoại trưởng Antony Blinken sẽ đến Israel vào cuối tuần này để thúc đẩy đề xuất mới nhất. Ông Blinken sẽ nhấn mạnh nhu cầu tất cả các bên trong khu vực tránh leo thang hoặc các hành động có thể ảnh hưởng đến khả năng đạt được thỏa thuận. Cơ quan này cho biết, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu kêu gọi các nhà hòa giải gây sức ép buộc Hamas chấp nhận các nguyên tắc được nêu ra vào ngày 27 tháng 5, ám chỉ đến một đề xuất trước đó của ông Biden. Đồng minh phương Tây Jordan đổ lỗi cho ông Netanyahu về việc không đạt được thỏa thuận. Bộ trưởng Ngoại giao Aman Safadi kêu gọi những người muốn thỏa thuận được hoàn tất gây sức ép lên Israel. Các cuộc đàm phán bắt đầu tại Doha vào ngày 15 tháng 8. Được coi là cơ hội cuối cùng để các bên đạt được lệnh ngừng bắn ở dải Gaza, trước khi tình hình trở nên phức tạp hơn nếu Iran tấn công Israel để đáp trả vụ ám sát thủ lĩnh Hamas Ismail Haniyeh tại Tehran vào cuối tháng trước. Các nhà đàm phán sẽ tiếp tục họp tại Cairo vào tuần tới.